bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past cause it always shows. Do I wanna try, can I let it go? Hôm vừa rồi thì mình có review xong con dự án Harmony Square ở đường Nguyễn Tuân. Thì có một số anh em có comment là review 90 Nguyễn Tuân đi. Cái dự án cũng ở trên đường Nguyễn Tuân đấy. Đó, thế thì trong chương trình hôm nay thì chào mừng mọi người đã quay trở lại với chương trình review trải nghiệm các dự án và công trình bất động sản của Housey TV. Và hôm nay chúng ta sẽ tới dự án 90 Nguyễn Tuân. Rồi chúng ta đang di chuyển trên một con đường rất là thơ mộng. Hai hàng cây bên một con sông gọi là huyền thoại của Hà Nội, sông Tô Lịch. Đây con đường bưởi. Sắp xong là chúng ta sẽ tới đường Láng, rồi chúng ta sẽ rẽ phải Lê Văn Lương để đi vào đường Nguyễn Tuân, để xem là cái hạ tầng giao thông cũng như là cái tiện ích ngoại khu của cái dự án 90 Nguyễn Tuân, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, trông nó như thế nào. Đã ra đường Lê Văn Lương. Lê Văn Lương là một trục đường mà tôi rất là muốn review trong các dự án của nó, bởi vì đấy, như mọi người đang quan sát trên màn hình kìa. Trời ơi, Lê Văn Lương là một con đường mà nó quá nhiều dự án luôn, cực kỳ gọi là dã man. Đường này thì nếu mà không phải là mùa dịch, không phải là những cái ngày cuối tuần thì ví dụ trong tuần thì xác định là nó sẽ bị nghẽn, đi rất là chậm. Nhưng không sao cả, chậm nhưng mà tiện ích lại rất là sẵn sàng. Hôm nào review cho mọi người. Cà phê, trung tâm thương mại, rạp chiếu phim, chả thiếu gì. Bể bơi cái thứ. Bể bơi khu này ít thật. Tôi là người cũng rất là hay tìm hiểu cái bể bơi xịn để mà đi bơi, nhưng mà cái Văn Lương này chưa có bể gọi là 5 sao nào. Nếu mà mọi người biết có bể 5 sao nào thì comment để tôi biết nhé. Hôm nào mà cái BRG Resident này mà có trả mẫu thì sẽ tìm cách lên đấy quay review cho mọi người một cái dự án mà giá đến 70-80 triệu đồng mét. Đầu đường, ngay đầu đường đón chào chúng ta là cái công viên Nghĩa Trang. Công viên Nghĩa Trang nhân chính. Thực ra mình thấy Nghĩa Trang cũng không vấn đề gì lắm nếu mà không liên quan đến đường nước, mà rất là nhiều người khi mà mua chung cư nói chung họ cũng kiêng. Kiểu mình ở Goldmark ấy, mình ngay gần Nghĩa Trang, có thể là Nghĩa Trang Mai Dịch nó gọi là cao cấp hơn cái Nghĩa Trang khác, mà các bạn chả thấy sao mà mọi người vẫn tập thể dục, vẫn chạy bộ, vẫn view ra cái công viên Nghĩa Trang bình thường, chả vấn đề. Con đường Nguyễn Tuân này rất là bé mọi người ạ. Chắc chắn nó sẽ tắc đường đầu giờ sáng và cũng tắc vào cuối giờ chiều nhiều đấy. Chỉ có đúng có 2 làn xe thôi. Đường Nguyễn Tuân này cái nhà dân ấy, nhà mặt phố rất là nhiều. Thế là cái việc mà người ta để xe máy trên trước cửa nhà hàng nó rất nhiều, làm cho đường nó đã bé, nó còn bé hơn. Đây 90 Nguyễn Tuân đây nè mọi người. Dự án 90 Nguyễn Tuân là tổ hợp dự án của chung cư và nhà liền kề nằm tại số 90 đường Nguyễn Tuân, do chủ đầu tư là Công ty Cổ phần Đầu tư và Công nghiệp Sông Đà 7 xây dựng. Dự án gồm 832 căn hộ và 87 căn liền kề. Và về phân khúc chung cư thì nó gồm 2 block tòa nhà. Mỗi tòa thì cao 29 tầng với 3 tầng hầm, và 4 tầng khối đế thì sẽ dùng làm trung tâm thương mại và nơi cho thuê các dịch vụ chung. Ở giữa của hai cái block chung cư đấy thì chúng ta sẽ thấy một cái khu vườn dạo bộ nội khu. Ở ngay bên cạnh của cái chung cư Nguyễn Tuân ấy thì chúng ta sẽ có một cái khu liền kề biệt thự đây.
Đấy, khu biệt thự liền kề này. Khu biệt thự liền kề này thì nó sẽ bán rất là nhiều đồ. Đấy, Midworld này, bán thịt này, wedding studio, tiệm cưới, cà phê, hay là cái về nội thất. Đây mình zoom cho mọi người xem. Đây, Vitomat bán về nội thất, đồ gia dụng, hiệu thuốc này, hair salon này. Khu liền kề của dự án Chí Minh Nguyễn Tuân này nó rất là ok. Chiều cao là 1, 2, 3, 4 tầng rưỡi, một căn liền kề 4 tầng rưỡi, và cái thiết kế mặt ngoài khá là ok. Mặt tiền rộng, mấy khu liền kề này, các mọi người xem này. Đấy, rất là rộng, đẹp, khu này đẹp. Khu này càng đi sâu vô mình thấy cái quy hoạch các thứ nó càng đẹp, rất là nhiều cây xanh, ô tô thứ để ngăn nắp. Một số cái điểm mà tôi thích ở cái dự án này là nó có diện tích khá là đa dạng, từ 2 đến 3 phòng ngủ với diện tích kéo dài từ khoảng 60 đến 100 m². Như vậy thì khá là phù hợp với nhiều lựa chọn của nhiều gia đình, và chắc là sẽ phù hợp với một gia đình nhỏ có khoảng 3 đến 4 thành viên trở lên. Ngoài ra thì theo quan sát bên ngoài thì chúng ta có thể thấy cái lô ra và ban công ở cái tòa nhà này nó khá là thoáng, và như vậy thì nó sẽ đón được khá là nhiều gió và ánh sáng vào trong nhà. Một cái điểm tôi thích nữa là cái hầm để xe nó khá là rộng, và chúng ta có thể để xe máy, xe ô tô rất là dễ dàng. Nó khá là thoải mái nếu mà so với một số khu dự án hiện nay chỉ có một hầm để xe. Có cái tình trạng là cư dân sẽ không còn chỗ để xe ở dưới hầm và sẽ phải để trên mặt đất, hoặc là thậm chí là không còn chỗ để xe nữa. Quên một cái điểm rất là mạnh ở những cái dự án ở trên đường Nguyễn Tuân này là vị trí. Đây là một cái vị trí trung tâm của quận Thanh Xuân. Mặc dù là đường Nguyễn Tuân là một cái đường rất là hẹp và giao thông chắc chắn là rất là dễ nghẽn, dễ tắc trong những cái giờ cao điểm. Tuy nhiên là ở cái vị trí này thì cũng rất là dễ dàng để di chuyển tới những cái điểm trong thành phố, hoặc là nếu mà chúng ta di chuyển lên đường cao tốc vành đai 3 trên cao cũng rất là gần. Ngoài cái phân khúc chung cư ra thì dự án Chí Minh Nguyễn Tuân còn có phân khúc liền kề, và khi tôi đi review thì tôi quan sát thấy là các cái cửa hàng như là cửa hàng đồ ăn, cửa hàng buôn bán thực phẩm, cắt tóc, vân vân, văn phòng, họ chuyển đến cái khu liền kề này, họ sử dụng xài và thuê cái tiện ích đấy để họ kinh doanh. Và như vậy thì nó sẽ cung cấp một phần khá là nhiều những cái tiện ích nội khu cho chính cái cư dân ở trong cái tòa chung cư Chí Minh Nguyễn Tuân này. Đây là một cái điểm cũng khá là lợi. Tuy nhiên là theo phản ánh một số cư dân tại đây thì tôi thấy cái chất lượng xây dựng của nó chưa được tốt cho lắm. Chưa được tốt thôi chứ không phải là không tốt hoặc là bị một cái phốt gì cả. Cũng có thể do chủ đầu tư của cái dự án này là công ty cổ phần đầu tư và công nghiệp Sông Đà 7, thì đây là một cái chủ đầu tư và chưa có cái nhiều kinh nghiệm hoặc là uy tín lắm trên thị trường bất động sản, như là bất động sản nhà ở. Ngoài ra như chúng ta có thể thấy là tiện ích của các tầng khối đế gần như là rất là ít, và thậm chí có những phần diện tích rất là rộng bị bỏ hoang, không có ai thuê. Phần diện tích mặt bằng đằng sau của dự án Chí Minh Nguyễn Tuân, phần tầng 1 mặt đường Nguyễn Tuân nhá, vẫn đang trống hết. Không hiểu tại sao mà họ lại không cho thuê. Không biết là do giá mà họ mong muốn cao, hay là ở đây nó chưa được cấp phép về mặt pháp lý để cho thuê. Trống hết sạch luôn này mọi người này. Một cái diện tích mặt bằng rất to mà vị trí gọi là rất là đắc địa như Nguyễn Tuân mà trống này thực sự là rất là lãng phí. Đây là một cái điểm mà cũng ảnh hưởng đến cái tiện ích nội khu đáng nhẽ có của cư dân ở Nguyễn Tuân. Chú ơi, con hỏi là tầng 2, tầng 3, tầng 4 có tiện ích gì không ạ? Ở cái khu chung cư này ạ? Không có chung cư dự án ạ. Con cảm ơn ạ. Ở giữa cái hai cái khu chung cư Nguyễn Tuân ấy thì chúng ta sẽ có một cái khoảnh sân vườn ở bên giữa, nó rất là rộng và rất là nhiều loại cây. Như tôi đang thấy ở đây là cây xoài này, mít này, các loại cây ăn quả, dừa riếc rất là đẹp. Cái khoảnh này thực sự là rất là đáng giá cho cái việc nghỉ ngơi hoặc là thư giãn đi chơi dạo bộ của cư dân ở đây. Hello con. Hello con. Một cái điểm nhấn khá là lớn ở khu này là có cái khu vườn dạo bộ. Nó nằm giữa của hai cái tòa chung cư. Tuy nhiên là đây cũng là cái điểm mà tôi vừa thích vừa không thích. Thích vì thực ra là nếu mà một cái tòa chung cư ở một cái nơi mà nó nhộn nhịp như này, mà có một cái khoảnh sân vườn rất là xanh, rất nhiều cây để cho trẻ con hoặc là những cái ông bà có tuổi có thể ngồi chơi, giải lao, giải trí hoặc là giao lưu với nhau cũng là rất là tốt. Tuy nhiên là tôi không thích cái đường dẫn vào cái khu này, nó hơi bị ngoắt ngoéo. Đáng ra là cái sảnh cư dân nó có đường thông luôn với cái khu này thì nó rất là tiện, nó đỡ phải đi vòng ra đằng trước hoặc vòng ra đằng sau cái chung cư mới đến được cái khu vườn này.
Có thể đây là một dụng ý của chủ đầu tư khi gọi là bắt cư dân phải đi vòng vòng một chút qua các khu vực shop bán hàng để có thể tăng được cái doanh thu cho các cửa hàng đấy chẳng hạn. Nói chung là quan điểm của tôi là điều này nó khá là bất tiện và cũng có thể là thiếu an toàn. Nếu mà trẻ con nó tự xuống chơi ở cái sân vườn này thì nó có thể đi ra ngoài mà nó không đi thẳng vào được vào sân vườn này. Rồi câu hỏi là chúng ta có nên mua cái chung cư này hay không? Mua dự án, mua căn hộ tại đây hay không? Thì theo tôi là nếu với ngân sách 2 tỷ mà muốn mua ở cái khu vực Nguyễn Tuân này, khu vực trung tâm Thanh Xuân này thì cũng không có nhiều lựa chọn với cái phân khúc khoảng 2 ngủ. Thì đây cũng là một cái chung cư gần như là giá gọi là rất là hấp dẫn đối với mặt bằng chung rồi. Tuy nhiên là nếu mà trong trường hợp mọi người có thêm tiền, có thêm ngân sách ấy, thì có thể nghiên cứu lựa chọn thêm nhiều dự án khác. Ví dụ như là đối diện thì chúng ta sẽ có dự án Gold Season của chủ đầu tư TNA này, hay là bên cạnh thì chúng ta sẽ có Thống Nhất Complex, hoặc là đi dọc lên trên đường Nguyễn Tuân thì chúng ta còn rất nhiều dự án khác. Và mới đây thì tôi cũng đã review cái dự án The Harmony Square, là một cái dự án đang xây dựng và chuẩn bị đi vào bàn giao. Đây cũng là một cái dự án cũng khá là cao cấp và cũng có nhiều cái mới để cho chúng ta xem xét lựa chọn phù hợp với nhu cầu của mình. Dự án Gold Season của TNA thì nó đang giá khoảng tầm 35 đến 40 triệu đồng một mét vuông. Còn dự án Thống Nhất Complex thì nó cao hơn một chút, thì nó sẽ khoảng là từ 38 đến hơn 40 triệu đồng một mét. Chúng ta đã vừa review xong dự án 90 Nguyễn Tuân. Ai có thông tin gì, anh chị em nào mà có thông tin gì hơn về khu dự án này thì vui lòng comment ở bên dưới nhé. Tại vì đôi khi là trong lúc mà đi trải nghiệm, đi review thì chúng ta không thể đủ hết được thông tin, hoặc là đôi lúc thông tin còn nhận được nó bị sai. Nên là rất là mong mọi người là comment để cho cộng đồng Housing TV đi xem nhà, đi trải nghiệm dự án công trình của chúng ta có nhiều thông tin hữu ích hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.